Have you ever felt an inexplicable sense of belonging to a city you have never lived in, perhaps not even been born near, yet it tugs at something deep within you? In Welsh, there is a word called hiraeth, a profound, almost aching yearning for a place that feels like home, a home that one cannot return to, or that never was. I think I have found that place. A strange yet oddly familiar place, as if my soul remembers it, even if my body barely has walked the streets. A place where just the breath of the air got me thinking, I could really live here. Not just visit, not just pass through, live. Like my heart had been waiting for this place without me even knowing it. Anh Ê, dễ thương vậy. Ê, cái con này là con gì? Olaf đúng không? Đi thổi kèn nè mọi người. Vậy lấy một cái này một cái kia. Cái đồ chua hả? Gừng đúng không? Ớt, sa tế đồ. Sa tế. À, tỏi băm. Clams, nghêu. Nhưng mà nó nêm cái gì khác của Việt Nam. Coi tay rồi. Cái sợi này hơi khác. Cái sợi này hơi khác cái sợi mì bò bình thường mình ăn. Nó dày hơn, nó giống handful noodle. Này nên mà đủ chưa? Đủ rồi, em thấy đủ rồi. Mà giống handful noodle. Cay phết. Không vừa. Còn cái dumpling nữa chắc xỉu. Nhưng mà ăn kiểu này hại răng. Ăn nóng xong rồi uống lại. Nóng á. Em thấy nước nó đậm. Tại sao này giống sống quá vậy?
Nghêu hình như nghêu sống. Nó là kiểu giống như là Muối đúng không? Fermented đó. Mà ngon. Tại nó ướp quá trời tỏi. cái vị nhớ này giống cái vị mà Quen lắm. trứng ngâm á, trứng ngâm tương á, cái nước đó vậy là nó không có hẹ thôi. Ngon lắm. Cái này ăn với cơm chắc rất là giống mắm của mình. Măng của mình order dumpling á mọi người. Xong rồi người ta quên nên người ta tặng thêm tàu hũ kỳ hả? Nó giống tàu hũ kỳ. Nó là gluten wheat á. Ăn chay nha mọi người. Sau khi đã ăn hết 2 tô mì bò thì tụi mình sẽ ăn chay. Hello. Dumpling, pork dumpling hả? Black pork, Black pork heo đen là cái gì vậy mọi người? heo rừng đó. Nước nó kiểu thanh thanh từ cải thôi, không có vị gì. Chắc phải chấm á. Không có nêm cái nhân luôn á. Thấy vị ngọt ngọt của thịt heo. Biết uống gì à? Thôi nó ghi bằng tiếng Hà Lan rồi. Ủa lộn, nó ghi bằng tiếng Đài Loan rồi, cũng không nói với mấy bạn biết được. Và bác là Măng đang uống 50 lan. Lãm Mumin, trẻ Lãm Mumin lắm mọi người. Dễ thương chưa? Trời ơi, ê, chưa biết bao giờ thấy con màu đen đó. Muốn mua hết đó mọi người. Bạn này có đeo vòng ở chân, có đeo lắc chân như nè mọi người. Cái này là gì vậy? Bank. Battery bank. Trời ơi, ê, cái túi dễ thương quá hả? Mình và bác là Măng sẽ chụp sticker Mumin. Ê, nhưng mà bác cần tầm 100 không? Chắc có tầm 500 mà không biết nó có thối không? Chắc nó không thôi. Cái nào dễ thương, cái nào cũng dễ thương hết á. Chắc chọn cái này, này này. Cái ở giữa thì có cái con phù thủy nữa. Nhưng mà cái màu này xinh hơn đúng không? Nhưng mà nó có cái chữ này nè. Thôi chọn cái giữa đi. 选择一款你喜欢的实时滤镜吧，选择2、1。 Gì nữa ta? 5、4、3、2、1。5、4、3、2、1。自动开始下一步。 Đến chiếu. Nóng lắm rồi hả? Không, sôi không nóng lắm. Tôi đừng cắn cái đó. Xúc xích nó nóng. Trời, hai bạn. Ngon nhưng mà thích nóng á. Mà đúng. Nó có xúc xích. Cái này là gì? Nấm hả? Ngò. Cái này ngọt ngọt. Bên trong cái xúc xích. Cái này là xôi.
này là mì ốc. Này là mì ốc khô, cái này là mì tiết canh vịt. Mì ốc khô và mì tiết canh vịt. Còn này là đậu hũ với trứng lại trứng bắc thảo ngâm. It's mắc la. Đồ của Lợi Châu. Tứ Xuyên hàng gì cay. Nhưng mà đúng là nó ở là phía nam Trung Quốc nên cái vị nó gần gần Việt Nam theo cái kiểu nó cái hài hòa á. Sau này sợ bún bò Huế nè. Đúng rồi, mới ngon. Con nghĩ cái ốc nó dùng để nó nấu nước à. Nhưng mà ăn chung nó không cay. Hình như Lúc nãy bác cắn một cái miếng măng nó có cái dầu ớt thì cắn nó vậy không? như cái đậu phộng cũng cay á anh thấy, kiểu nó ngâm ở trong chili oil á. Mà bác thấy đường không có bị mặn quá. Cô Đài Loan kia mọi người có tưởng mình không biết chỗ lấy đũa, cái có lấy tới tận bàn cho mình luôn đó mọi người. Xem mà dễ thương gì to. Chứ người Nhật là kệ bạn rồi, bạn ăn bóc đi. Nó kiểu tofu egg. Tưởng egg tofu. Thử nha, thử miếng đậu hũ. Nóng hay lạnh? Lạnh á. Ở đây nó bỏ một cái rất là đặc trưng vô cái sốt bấu hả? Tụi nó hơi Nhưng mà đúng là cái này uống cái trà này á, hoặc là uống với nước lọc. Phụ ơn. Cái này nó hơi trà đá Việt Nam nhưng mà nó hớp bì hơn. Này là tiết vịt không? Nó thảo không khó. Kiểu dai dai. Ngon. Mà cái đậu hũ này, đậu phộng này nó là đậu phộng ngọt ngon. Nó hơi giống cái kẹo gì ở Việt Nam. Này thôi. Không. Cái kiểu mà vừa có coriander vừa có đậu phộng ăn quen lắm. Cái này là kem của đậu phộng. Mày đem với đậu phộng. Coriander tiếng Việt là gì? Có bỏ rau ngòi thôi đó mọi người.
Súp gì? Như cải á. À. Rồi bỏ ớt vô á. Hay là bé? Con không thích cái sợi này lắm, tại vì nó giống sợi bánh canh. Nó hơi dài. Mà ngon. Ừ. Tại vì gan nó ngọt. Mà ăn với gừng nữa. Mà gan này Nó không có bở hẳn. Ờ. Nó mềm mềm. ngon. Trà sữa đây rẻ lắm mọi người. Chỉ có 30 mấy k thôi. Là đến khách sạn rồi. Phải ăn nấu. Đó là nấu. Thái thử đi rồi sợ nó có gạch. Rất thích burger tôm. Ngon không? Ngon. Hôm nay mình sẽ đi day trip. Day trip to Hilo. Là một thành phố biển đúng không? Thành phố cảng. Kiln Tower. Uống thử coi ngon. Này là grape coffee cup. Legend has it that a dolphin once helped to reunite a pair of tragic lovers. From then on, the much-loved animal became the garden. Sống ở Frankfurt ấy, thì là chủ yếu là mấy cái ngành về finance, cái mấy ngành về sản phẩm thì nó cũng ít hơn. Nhưng mà mức sống thì nó... Mình đang ở Kielern, tên tiếng Việt là Cơ Long. Mà không biết mọi người có nghe không, tại vì đây gió. Nó là thành phố biển nên nó rất là gió. Gió quá, hôm nay là thứ hai nên chỗ này cũng không đông lắm. Nhưng mà quá là gió. Và mình đã không mang đồ lạnh tại vì mình nghĩ Đài Loan không lạnh đến vậy. Vì mình
quen với cái kiểu lạnh ở Hà Lan nên mình đã coi thường nó, nhưng mà nó rất lạnh. Với lại mình quên đem kính đen của mọi người nên là mình không thể nào mở mắt ra được nếu như mà không có che tay vậy. Nên là mọi người chịu khó coi mình che tay. Không biết nó có ngon không thôi. Trời ơi, mình muốn đi chợ cá mà hôm nay nó đóng cửa mọi người. Nè, mình đang... tất cả mọi thứ đều đóng. Ý là hôm nay á, mình đi Cologne là để ăn cá mọi người. Tại vì nó là thành phố cảng nên là nó có nhiều hải sản ngon. Xong rồi nó đóng hết trơn mọi người. Buồn. Không. Từ từ. Chân trâu dài lắm. Từ bữa đến giờ chưa có chỗ nào mà chân trâu ngon. Này từ nó thấy từ. Giờ sẽ là clip unbox ở shop. Một cái shop này random ở Kilo mà bán đồ Nhật. Tự nhiên thấy thôi. Tên là Mu. Mình sẽ để địa chỉ để mọi người có tới thì nhớ ủng hộ cô. Tại vì cô đó có vẻ bán nhiều đam mê. Nan chợ từ Osaka đang cầm cái takoyaki hả? Bob Snoopy Trung Quốc. Đây là cái túi gấp được. Để vai. Túi đeo vai. Có thể gấp được. Như vậy ngoài. Đó. Khiêu vãi. Mà không hiểu này lắm. Mình nghĩ này ăn bằng thìa hợp lý hơn. Nó có nhiều hào lòng heo. Vị nó hơi ngọt ngọt thanh thanh. Nói chung là ngon. Nào nè. Không được, không.
Cái này có cắn cái xịt cái nước nè. Green pepper. You want spicy? A bit. Not too much. Okay. Cái này là khoai môn chiên với Trứng muối chà bông. Ngon ngon. Ủa này chắc Ê, có trứng muối kìa, phải không? Mash yolk. Nhìn lại cái nha. Đấy, sao đấy? Đồ ăn gì vậy? Rồi sẽ đưa như kiểu đưa súp rồi trước. Cái Ron Museum gần đây. Mấy cái chả. Broth của cái này nè. Nó hơi ớt xì á. Thằng gá. Cũng ngon. Nhưng mà các em có thích tôm hơn. Thích cái kiểu sạch sạch đó. Bỏ vô hả ta? Mà đúng là cái này nó ngon này, tại vì nó đúng cái vị đậu phộng mà kiểu luộc xong ngồi ăn. Đi to quá hả? Hoa dẻo đầy luôn. Dẻo Cái quá. khoai dẻo này làm cũng được.
天红茶麦茶第二杯半价。Trứng sạch, nghĩ nó không phải mì sợi. Cái thẻ đó. Khi nó chậm á. Nhưng mà còn cái khoản nó là gì đó, hay là làm pizza Trung Quốc không? Có thể. Ủa chú bác trả chưa? Ủa nó